Tụi bay có biết cái thứ này là gì không? Đây là nguyên một đám bọ đấy. Rải lên người mèo con cho nó cắn cho biết mùi đời. Há há, nhìn cái bản mặt hoảng loạn của mày kìa, y như con mèo con ngơ ngơ hết thuốc chữa. Trời đất ơi, anh kế lại chơi xấu mình nữa rồi. Sao anh lúc nào cũng tìm cách hành mình vậy trời? Từ từ đã, cuộc vui chưa kết thúc đâu. Ta thêm ít mật ong cho nó dính dính rồi dụ ông tới góp vui. Trời ơi, mình giờ phải làm sao đây? Ai đó hãy thương tình cứu mình với. Ông trời, bây ông tới thật rồi, mà sao không ai chịu nhấn like hay đăng ký kênh để cứu mình hết vậy? Mèo con ơi, hôm nay mày xác định tự bơi đi, không có ai giải cứu đâu.